Này thiện hiện pháp không nội chẳng hòa hợp, tức là pháp không nội chẳng hệ thuộc nhau. Pháp không nội chẳng hệ thuộc nhau, tức là pháp không nội vô sanh. Pháp không nội vô sanh, tức là pháp không nội vô diệt. Pháp không nội vô diệt, tức là pháp không nội chẳng hòa hợp. Pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thắng nghĩa. Pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt giáo. Pháp không không biên giới, pháp không tản mạn, pháp không không đổi khác, pháp pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh chẳng hòa hợp tức là pháp không ngoại cho đến pháp không không tánh tự tánh chẳng hệ thuộc nhau pháp không ngoại cho đến pháp không không tánh tự tánh chẳng hệ thuộc nhau tức là pháp không ngoại cho đến pháp không không tánh tự tánh vô sanh pháp không ngoại cho đến pháp không không tánh tự tánh vô sanh tức là pháp không ngoại cho đến pháp không không tánh tự tánh vô diệt pháp không ngoại cho đến pháp không không tánh tự tánh vô diệt tức là pháp không ngoại cho đến pháp không không tánh tự tánh chẳng hòa hợp này thiện hiện chân như chẳng hòa hợp, tức là chân như chẳng hệ thuộc nhau, chân như chẳng hệ thuộc nhau, tức là chân như vô sanh, chân như vô sanh, tức là chân như vô diệt, chân như vô diệt, tức là chân như chẳng hòa hợp. Pháp giới, pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng nổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly xanh, định pháp, trụ pháp, thật tế, cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ, chẳng hòa hợp. Tức là pháp giới cho đến cảnh giới bất tư nghỉ, chẳng hệ thuộc nhau. Pháp giới cho đến cảnh giới bất tư nghỉ, chẳng hệ thuộc nhau. Tức là pháp giới cho đến cảnh giới bất tư nghỉ, vô sanh. Pháp giới cho đến cảnh giới bất tư nghỉ, vô sanh. Tức là pháp giới cho đến cảnh giới bất tư nghỉ, vô diệt. Pháp giới cho đến cảnh giới bất tư nghỉ vô diệt tức là pháp giới cho đến cảnh giới bất tư nghỉ chẳng hòa hợp này thiện hiện, hiện thánh đế khổ chẳng hòa hợp tức là thánh đế khổ chẳng hệ thuộc nhau thánh đế khổ chẳng hệ thuộc nhau tức là đế thánh đế khổ vô sanh thánh đế khổ vô sanh tức là thánh đế khổ vô diệt thánh đế khổ vô diệt tức là thánh đế khổ chẳng hòa hợp thánh đế tập diệt đạo chẳng hòa hợp tức là thánh đế tập diệt đạo chẳng hệ thuộc nhau thánh đế tập diệt đạo chẳng hệ thuộc nhau tức là đế thánh đế tập diệt đạo vô sanh thánh đế tập diệt đạo vô sanh tức là thánh đế tập diệt đạo vô diệt thánh đế tập diệt đạo vô diệt tức là thánh đế tập diệt đạo chẳng hòa hợp